Xin chào anh em. Bây giờ là 3 giờ 06 phút buổi sáng. Còn một vài tiếng nữa mình sẽ phải ra sân bay. Và nếu mà anh em có theo dõi mình trên Instagram hay Facebook ý, thì anh em cũng đều biết được là mình có một truyền thống, đó chính là ngủ quên rất nhiều những chuyến bay vào buổi sáng. Vậy nên đến hôm nay mình đã tìm ra là một giải pháp để mình không ngủ quên nữa, không trễ chuyến bay nữa. Đó chính là mình không ngủ nữa. Vậy nên không ngủ thì làm gì? Không ngủ thì mình sẽ làm video và chỉ cho anh em một vài mẹo để làm thế nào chúng ta du lịch, nhất là với đống gear, đống máy ảnh chúng ta một cách dễ dàng hơn, an toàn hơn. Intro nhé. Rồi, ok, ai cũng biết là khi đi du lịch thì rất dễ gear chúng ta có trường hợp bị rơi, bị vỡ, bị mất, bị thất lạc, rồi đủ các thứ có thể xảy ra. Và hôm nay mình sẽ chỉ cho bạn một vài mẹo làm thế nào để tránh những việc đấy. Mẹo đầu tiên, làm thế nào để bảo vệ đống gear của chúng ta, đó chính là cái thứ quan trọng nhất nó ở đây. Đấy là cái túi máy ảnh của các bạn. Mình muốn nói đến cái túi ở đây không phải là kiểu như là mình muốn review các bạn cái túi ở đâu, mà mình muốn chỉ cho các bạn cách chọn cái túi thích hợp để đi du lịch, nhất là với đống máy ảnh. Cái điểm mấu chốt khi chọn chiếc túi máy ảnh, nhất là đối với mình ý, đó chính là nó phải mở ra từ đằng sau. Tức là các bạn có thể kéo cái khóa ở đây, nó sẽ mở ra như thế này cho các bạn. Lý do mình chọn cái túi mà mở ra từ đằng sau ấy, đó chính là mình không muốn có ai kiểu như khi mình đang đeo ba lô và người ta kiểu như mở đằng trước ra, người ta lấy mất máy ảnh của mình ở trong này ra một cách dễ dàng. Đấy là lý do thứ nhất nhá. Lý do thứ hai, đó chính là rất nhiều lần rồi khi mình ra sân bay, mình kiểm tra hải quan, mình phải tháo, mình bỏ laptop của mình ra ngoài. Và sau khi mình kiểm tra xong, mình đi qua cái máy chiếu X quang xong, mình bắt đầu cất đồ của mình lại vào trong này. Nhưng đã từng có trường hợp nhá, mình quên mất, mình cất đồ xong, mình nhét laptop xong, mình đang nghe điện thoại. Thế là cái túi của mình đang nằm như này, mình xách cái túi lên mình đi mất trong lúc cái khóa này của mình nó chưa đóng lại. Không hay một tí nào đúng không? Nhưng rất may là vì cái túi của mình là một cái túi mở ra từ đằng sau, thế nên là ngay từ lúc mà kiểu như mình vừa kéo cái này lên thì mình thấy nó nhẹ hơn, tại vì nó lật mỗi cái cánh này của mình lên thôi này. Và đó, thế là mình phát hiện ra là mình chưa đóng ba lô, thế là mình đặt nó xuống và mình đóng nó lại rồi mình mới đi tiếp. Điều này sẽ rất an toàn cho anh em, vì nếu anh em dùng những cái túi mà kiểu như là mở ra được từ đằng trước nhá, anh em cất đồ ở đây xong ví dụ như anh em chưa kéo hết khóa hay là chưa kéo khóa đi, và anh em kiểu như cứ thế mang đi, có thể là cái gear của bạn nó không rơi ra ngay từ lúc đấy, nhưng trên đường đi chắc chỉ một vài bước nữa thôi thì nó sẽ rơi ra khỏi cái túi của các bạn mà các bạn không hề biết. Thêm đấy nữa nhá, là nếu cái túi của các bạn mà nó mở ra từ đằng sau ấy, dù các bạn chưa đóng hết, các bạn chỉ đóng khóa đến kiểu thế này thôi chẳng hạn, các bạn hoàn toàn chưa đóng hết ấy, thì cái khả năng mà gear của các bạn nó rơi ra khỏi ba lô của bạn ấy nó sẽ ít hơn rất là nhiều. Vậy nên nhá, đây là tips đầu tiên để các bạn có thể chọn được cái ba lô du lịch của các bạn. Nhớ nhá, hãy cố gắng tránh những cái ba lô mở ra từ đằng trước. Không biết các bạn sẽ mất bao nhiêu tiền nếu mà cái ba lô của các bạn kiểu nó bung ra khi mà các bạn đang đi lại, đang mang một đống máy ảnh đâu. Đó rồi, đó là mẹo số 1 về việc chọn cái thứ quan trọng nhất để mang gear, mang đồ đạc các bạn khi đi lại. Đến với mẹo số 2, đó chính là kiểm kê tất cả đồ đạc của các bạn. Kiểm kê này thì như nào? Thì bình thường trên một chuyến đi mà mình mang máy ảnh theo nhá, mình sẽ không chỉ mang mỗi cái máy ảnh, mình sẽ mang một cái máy ảnh này, 2 cái ống kính này, một cái mic này, một cái laptop này, mấy cái ổ cứng này. Vậy làm thế nào để mình nhớ hết được tất cả đồ đấy của mình? Thì mình có một cách cho các bạn, đó chính là sau khi các bạn đã đưa hết tất cả đồ của các bạn vào trong túi máy ảnh rồi, hãy lấy điện thoại của các bạn nhé. Bật máy ảnh lên và chụp lấy một tấm ảnh với tất cả những món đồ của bạn nằm ở bên trong cái túi. Với cái cách này, sau khi các bạn đã hoàn thành chuyến đi hay là bất kỳ khi nào các bạn kiểm lại đồ ấy, các bạn thấy là tiện một cái ngăn ở trong túi nó thiếu cái gì đấy, các bạn có thể lấy điện thoại của bạn ra, xem lại tấm ảnh mà các bạn đã chụp và các bạn sẽ biết ngay là các bạn đang thiếu cái gì. Thêm mấy nữa nhá, còn một cách nữa mình dùng để kiểm kê, đó chính là mình có một cái nốt ở trong điện thoại. Với cái nốt này thì mình ghi vào đây, đây là một cái checklist của tất cả đồ mình mang theo. Mỗi lần mà mình đến một địa điểm nào ấy, mình sẽ cần check lại xem là những cái đồ mình mang theo có đủ hay không, thì mình sẽ lấy ra và mình check lại hết tất cả trong những cái thứ ở trong này. Nếu mà mình check đủ thì mình ok, còn không thì lại đi tìm lại. Nhưng mà rất mong là không bao giờ mình phải đi tìm lại những cái này. Rồi, đến với mẹo thứ 3, đây sẽ là một mẹo để dành cho trường hợp gần như là xấu nhất. Đó chính là nếu các bạn lỡ để quên máy ảnh của bạn ở đâu đó. Trong cái trường hợp đen đủi này, nếu các bạn may mắn nhé, các bạn sẽ gặp được một người tốt và họ nhặt được máy ảnh, họ muốn trả lại cái máy ảnh cho các bạn. Nhưng trả lại thế nào được khi họ không có một tí thông tin gì về các bạn? Vậy nên mình có một mẹo cho các bạn, đó chính là các bạn hãy chuẩn bị cái name tag. Name tag nó là như thế này này. Các
Các bạn chỉ cần lấy một tờ giấy viết tên, viết số điện thoại, viết địa chỉ của các bạn lên trên đó. Sau đó lấy những cái máy ảnh của các bạn chụp lại cái name tag này. Và sau này nếu các bạn có để quên máy ảnh của các bạn ở đâu đấy, lỡ có người nhặt được ý, thì mình nghĩ cái việc đầu tiên họ sẽ làm với chiếc máy ảnh là bật lên và xem ảnh ở trong cái máy ảnh đó. Rất có thể nếu họ nhìn thấy một cái name tag như thế này, họ sẽ tìm theo số điện thoại, tìm theo địa chỉ ở đây, tìm theo tên của các bạn và trả lại được cho các bạn cái máy ảnh đó. Vậy nên nhá, một cách rất đơn giản, chuẩn bị một cái name tag, đặt ra bàn, chụp lại bằng chính cái máy ảnh mà các bạn sẽ mang đi du lịch. Sau đó là cầu nguyện trên cuộc đời này có nhiều thạch xanh hơn Lý Thông. Mẹo tiếp theo về việc di chuyển khi du lịch. Mình biết là có rất nhiều phương tiện để di chuyển khi du lịch, ví dụ như là ô tô này, tàu hỏa này, xe máy này. Nhưng cái phương tiện mà mình nghĩ gọi là phổ biến nhất ngày nay đó chính là máy bay. Khi lên máy bay thì nó có rất nhiều luật lệ về những thứ các bạn có thể mang lên, có thể gửi theo hành lý check-in. Trong đấy có một luật lệ mà rất quan trọng với các bạn quay phim chụp ảnh, đó chính là không bao giờ được gửi pin vào hành lý check-in. Nếu các bạn có tìm hiểu kỹ thì có rất nhiều quy định về việc là pin dung lượng bao nhiêu thì được gửi vào hành lý check-in. Tuy nhiên cái quy định này thì nó thay đổi ở rất nhiều nước với rất nhiều hãng máy bay. Vậy nên lời khuyên của mình dành cho các bạn ấy đó chính là với mỗi viên pin các bạn hãy cố gắng là mang nó ngay theo bên mình. Ví dụ nhé, mình có một viên pin của A73 này, mình có khá nhiều pin của chiếc flycam của mình. Với những viên pin này thì mình không biết là có thể gửi hành lý ký gửi hay không, nhưng để an toàn nhất thì lời khuyên của mình là các bạn hãy cố gắng mang viên pin này theo người hoặc là theo hành lý xách tay. Nếu các bạn có quá nhiều pin và pin của bạn quá to thì mình nghĩ là cái việc đút vào trong hành lý xách tay để cân rồi mang máy bay nó sẽ không khả thi lắm. Vậy nên mình khuyên các bạn đó chính là các bạn hãy chuẩn bị một chiếc áo khoác sân bay. Ví dụ như là đây là chiếc áo khoác sân bay của mình đã giới thiệu cho bạn trong video trước rồi đấy. Thì cái áo khoác này trông nó rất bình thường thôi, nhưng có một đặc điểm mình rất thích, đó chính là nó có rất nhiều túi. Ví dụ như là túi ở trên này này, túi ở đây này, túi ở trong này này, túi ở phía dưới này nhá. Xong bên này nó cũng có từng đấy túi nữa. Vậy nên là khi các bạn có một cái áo khoác như này, các bạn có thể khoác vào bình thường cho đỡ lạnh. Lên máy bay biết đâu nó lạnh các bạn lại ốm mất. Ngoài cái việc khoác vào cho đỡ lạnh và trông nó thời trang hơn ấy, thì các bạn có thể dùng chiếc áo khoác này và nhét tất cả những cái gì các bạn cần mà các bạn không đưa được vào trong hành lý ký gửi, nhét vào trong cái áo khoác này, thế là xong. Các bạn có thể mặc cái áo khoác này, sẽ không có ai bắt bạn cởi áo khoác ra và cân áo khoác cả. Cứ thế các bạn đi lên trên máy bay thôi. Các bạn hãy cố gắng đừng như mình nhé. Trước đây mình có mang một chiếc gimbal, cái pin nó hơi to, mang vào trong Hồ Chí Minh, ra đến sân bay, hải quan sân bay bắt mình kiểu như cắt hết seal, bóc hết tất cả mọi thứ ra, lấy viên pin này ra, mang thêm vào trong ba lô của mình. Lúc ấy rất mất thời gian và rất mệt. Và rồi, mẹo cuối cùng mình muốn nói với các bạn khi các bạn đi du lịch đó chính là hãy cẩn thận với flycam. Lý do tại sao mình lại bảo các bạn cẩn thận là tại vì có rất là nhiều chính sách của nhiều nước, họ không cho phép chúng ta mang flycam vào trong nước của họ. Ví dụ như là bạn mình đã từng đi Myanmar, mình biết là có rất là nhiều bạn có thể mang flycam vào, nhưng mà cũng có rất nhiều người khi cái flycam họ quá to hay là kiểu như là đi qua máy mà lỡ kiểu hải quan sân bay soi thấy thì rất có thể hải quan ở sân bay sẽ bắt các bạn để lại cái flycam của mình ở sân bay. Khi nào các bạn đi từ cái nước đấy về, quay trở lại Việt Nam thì các bạn mới được lấy cái flycam đó. Điều này thì nghe có vẻ đơn giản nhưng thỉnh thoảng nó cũng sẽ là vấn đề. Ví dụ như là nếu các bạn đi sang cái nước đấy rồi các bạn quyết định là từ cái nước đấy các bạn đi một nước khác, rồi từ cái nước khác đấy các bạn bay ngược về Việt Nam, lúc này thì cái việc lấy lại flycam của bạn nó cũng sẽ hơi lằng nhằng hơn một tí. Vậy nên lời khuyên của mình đó chính là hãy cố gắng tìm hiểu trước ở cái nước các bạn đến họ có cho phép bạn bay flycam hay không. Một số nước mình biết là không được đem flycam qua sân bay, hình như là Dubai và Myanmar thì phải. Vậy nên hãy cố gắng nghiên cứu trước khi các bạn lên đường, trước khi các bạn mang em yêu của mình đi. Rất có thể các bạn sẽ phải chia tay em yêu của mình ở sân bay đấy. Và vậy thôi, đó là tất cả những mẹo đi du lịch phần 2. Phần 1 thì mình đã làm và mình sẽ để nó ở đây nhé. Mong rằng với những mẹo này sẽ giúp các bạn đi du lịch dễ dàng hơn, bảo quản những em yêu của các bạn một cách an toàn hơn, không bị mất, không bị thất lạc gì hết. Và vậy thôi, video đến đây là hết rồi. Trước khi tắt cái tab YouTube này đi, chúng ta hãy nhớ chúng ta có nút like, nút share và subscribe ở dưới. Cuối cùng thì chúc bạn may mắn với chuyến du lịch của mình. Và bye bye. Hẹn gặp lại các bạn sau nhé. Rồi, mình nghĩ là mình đã cho các bạn xem những cái video về việc là có gì trong túi máy ảnh của mình khá là nhiều rồi. Tuy nhiên, mình chưa từng cho các bạn xem là có cái gì trong vali của mình khi mình đi du lịch. Thì đây nhé, hôm nay mình sẽ cho các bạn xem. Đây, chính là những gì có trong vali của mình khi mình đi du lịch. Có vài đứa bạn của mình sau khi nhìn thấy vali của mình như này thì nó hỏi mình là sao mang toàn giày ấy? Định cởi chuồng xong đi giày à? Thì câu trả lời của mình là bình tĩnh mình đùa thôi. Thật ra thì lớn rồi chúng ta phải mặc quần chứ. Và bây giờ thì thôi, video đây là hết thật rồi. Bye bye.